hại chưa? Chấm gần 0.2 ampere, chấm mười mấy. Năm bên tư của ta đây 5/3 0,2 0,22 ok luôn nha mọi người. Mình xin chào tất cả mọi người nha. Cũng lâu lắm rồi mình không có ra video nào nha mọi người, mình chỉ ra mấy video ngắn không hôm nay nhân dịp mình làm video nhân dịp đầu năm, mình xin chúc cho tất cả mọi người luôn luôn năm mới có một sức khỏe thật tốt, bình an và gặp nhiều may mắn trong công việc cuộc sống nha mọi người. Năm mới cái gì cũng mới, công việc phát triển thuận lợi, mạnh khỏe và gia đình hạnh phúc nha mọi người. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người mà cách làm một cái thiết bị đo dòng sạc nha mọi người, đo volt với lại đo dòng sạc. Thì cái này mình thấy nhiều người bây giờ đang chuộng lắm nè, như cái đây mình có một cái nè, là cái này là nó đo được cái dòng tiêu thụ của thiết bị luôn nha, với lại volt, nhưng mà không có cái chân để mà mình cắm đo cái điện thoại, đo dòng điện thoại mọi người. Như cái này mọi người, cái thiết bị đo dòng nè, ở đây mình có một cái USB đo dòng. Thì hôm nay mình cũng làm cái dạng tương tự USB đo dòng. Cái này USB đo dòng của sạc điện thoại nha, pin dự phòng nha mọi người, nhưng mà nó có thể đo được từ cái điện áp từ 4 đến 30V nha, là ampere là đến 5 ampere là nha mọi người. Là cái này cũng vậy, cái này là 10 ampere đến 30V luôn nha mọi người. Đó thì mình làm một cái tương tự giống vậy, để khi mình sạc điện thoại á, mình lấy cái mức dòng ra mình đo volt, đo ampere, nhưng mà không có công suất nha. Chừng nào có cái đồng hồ công suất thì mình sẽ làm giống y chang này luôn. Thôi mình không nói dài dòng nữa, mình sẽ bắt đầu làm nha mọi người. Nguồn laptop nè mọi người, đó đây là mình đã cưa ra đó, mình thấy đó, đó thì mình chỉ cưa nó ra. Ở đây mình cưa sẵn, tại cái này mình làm sẵn đi cho mọi người khỏi lâu video. Đó mình cưa ra, mình canh nó vừa đủ thôi. Ở đây là mình canh nó vừa đủ cái dòng của mình nè, cái đồng hồ của mình. Thì để mà làm một cái thiết bị đo dòng, đo USB, đo volt lại đo dòng này, thì mình cần phải có một cái đồng hồ đo ampere, đo volt, đo ampere nha mọi người, phải có cái này, và một cái đầu chuyển USB, cái đầu cắm này nè. Đó thì mình lấy trong mấy sạc dự phòng ra, mấy sạc dự phòng đồ cầm sóng điện thoại đó, mình lấy ra một cái này và một cái USB này luôn, cái cắm cái đầu vô đầu ra luôn, thì mình cũng lấy trong mấy sạc dự phòng nha mọi người. Đó và hai cái jack để mình cắm cái jack chuyển nguồn nè, lấy nguồn ra mình đo nha mọi người. Mình làm gì mình làm đây là cái nguồn thứ hai đó. Thì ở đây mình đã cắt sẵn mà mình làm không để mất thời gian á, thì ở đây mình làm sẵn luôn mọi người. Mình đo đạc rồi mình gắn vô, mình gắn dây trước để cho mọi người để mình làm luôn. Thì cái sơ đồ của nó đó mình sẽ ghim trên nha mọi người. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm. Thì để mình đo minh họa cho mọi người nha. Đó, hình như mọi người cũng thấy mình đã có một cái mình có một cái bộ nguồn của mình. Bộ nguồn của mình hay xài hay quay video mọi người. Thì kế tiếp mình sẽ đầu cắm đây mọi người. Đó, mình cắm vô. Dây của mọi người. Đó, mình cắm này vô. Đó. Đây mình có một cái thì mình không sạc điện thoại thì mình sẽ sạc cái này. Đó. Mọi người thấy không, cái dòng của nó nhảy nè,
một 5,022V, 0,150A. Thì cái này là cái cục mình đã sạc rồi, để mình sạc demo cho mọi người xem là cái dòng tiêu thụ của nó thôi. Không những mình làm được cái 5V đâu, mình có thể lên từ 30V luôn nha mọi người, và cái dòng nó ra 5A, còn cái này là dòng mình làm là sẽ 10A đó. Rồi mọi người đã thấy rồi, mình sẽ bắt đầu mình làm ở đây nè. Cái dây này mình sẽ nối vô nó, hai cái dây đen này mình sẽ nối với cái dây đen đầu ra, và cái dây đỏ này mình sẽ nối dây vàng này, và một cái vô đây đó mọi người ha. Còn cái dây đỏ này mình sẽ đấu vô đây để mình đo vòng vô đây với cái này, ba sợi chung với nhau đó. Rồi thì mình sẽ ghim cho mọi người cái hình cho mọi người xem nha. Cuối cùng thì mình đã hàng xong nha mọi người đó. Và bây giờ mình nối dây nè đó, mình cho mọi người xem nè. Thì hai cái dấu cắm này nè, nó nấu chung với hai cái USB cắm nha mọi người. Âm vô âm, dương vô dương, hai chơi chung. Thì cái dây âm của cái này á, đầu vô nó nói với cái dây bự của cái đồng hồ volt. Còn cái dây bự đen, dây bự đỏ nha mọi người, hai cái này nè, hai cái dây dương, hai dây âm của cái này của cái đầu ra 5V á, sẽ đấu với dây đỏ bự của đồng hồ. Còn cái dây đen bự á, nó sẽ đấu vô cái USB cắm vô nguồn VIN, nguồn vô. Và cái dây dương của nguồn vô á, nó sẽ đấu chung với cái dây dương của cái nguồn ra nè, USB ra với lại hai cái cắm ra là dây dương nè. Và cái dây đỏ, cái dây vàng của đồng hồ, mình nói lại là USB đường vô. Dây âm á, nó sẽ đấu với dây đen nhỏ và dây đen bự của đồng hồ volt ampere. Còn cái dây đỏ bự á, của đồng hồ nó sẽ đấu với cái dây âm, hai dây âm của hai cái dắt đầu ra nè. Còn cái dây dương của cái USB đầu vô á, sẽ đấu với lại dây vàng và dây đỏ nhỏ, và cái dây dương của hai cái nguồn đầu ra nha mọi người. Bây giờ mình sẽ bỏ vô. Bây giờ mình đã hàng xong nha mọi người. Rồi mình sẽ thử. Đây, mình có cái ổ điện đây mọi người đó, cắm sẵn đây nè, kéo dây ra đó. Đấy là nè. Đây mình chưa gắn vô, mình chưa tháo á, mình chỉ mới thử thôi.
đó, mọi người thấy không? Bây giờ mình sẽ sạc cái này đó, quá đã nha mọi người, thấy không? Mọi người thấy cái dòng của nó không? Đây là một cái thiết bị rất là ok, nó y chang như cái này luôn nè mọi người. Nó cái đây là không có cái số watt thôi, thì nếu mà mình sắm cái đồng hồ á nó có watt thì mình làm mình cũng được, nhưng nếu mà mình đo là cái dòng của nó thôi. Mình có thể đo thiết bị cao hơn. Ở đây là mình sạc pin nha mọi người, mình đo cái dòng sạc của cái adapter của mình nha mọi người, cục sạc của mình nè. Đó, ở đây là mình đo cái dòng sạc của mình nè. Đó, tất cả các loại sạc luôn, mình đo để mình biết được như thế nào. Thì tất cả loại sạc khi mình cắm cái thiết bị mà khác vô mọi người, thiết bị mà ví dụ như cái 12V á thì mình không nên sạc điện thoại nha. Thì cái nguồn này nó cấp ra sẽ là 12V. Đó, thì dừng nào mình chỉ cắm vô đây là mình sạc thôi, giống như cái này nè cũng vậy nha mọi người. Rồi cuối cùng mình đã làm xong mọi người. Nói chung là mình không có khéo tay, mình không có làm đẹp như người ta, mình không khéo tay mọi người, mình làm nó không đẹp nhưng mà kệ thôi, mình làm cho mình xài mà. Nói chung nó cũng ra hình hài ai màu đỏ như mấy chiều, màu đỏ như mấy chiều nha mọi người, chơi nổi luôn. Đó thì mình thử cắm nè, nó lên nha mọi người, rất là tiện lợi. Có thể mình cắm thêm cái này vô nữa nè. Đó, thấy lợi hại chưa? Đó, 5V2, 5V2 ở này nè, 5V lẻ 5A1. Thì mình sẽ sạc cho mọi người xem nè. Đó, nó lên rồi mọi người. Rồi đó, sắp cái sự bị phòng nè, nó ăn nó gần đầy rồi. Cái này là 2 nữa mọi người thấy không? Gần 0.2 ampere, 1.10 mấy. Đó, đây 0.44, quá ok nha mọi người. Rồi mình thấy sạc. Và không những qua cái đó thì mình chơi qua cái cục sạc khác nha mọi người. Đó, mình rút ra nè, rất là tiện lợi. Đó, còn có cục sạc nữa nè. Ừ. 5V4 giữ người ta, này 5V3 giữ là cái này mạnh nè. Giờ mình sẽ cắm sạc cái này coi. Không phải 2, 0,22, ok luôn nha mọi người. Đó thì nói chung ra đó rất là tiện lợi nha mọi người. Thấy mọi người thấy không? Mình sạc nè, cái dòng là một 0.10 mấy, 0.2 nè, đây 0.16 nè, đây 0.13 nè, đây 5V3 nè, đây 5V4 nè, rất là lợi hại nha mọi người, quá ngon lành luôn nha. Đó, mọi người thấy nó sạc không? Nó báo đèn dưới nè, 0.45, 145, đây 0.18. Đó mọi người thấy không? Nó cũng xem với nhau á. Đây thì năng 1 phẩy mấy W à. Nó tiện lợi nha mọi người. Đó cho mọi người xem nè, rất là lợi hại. Ở đây á, mình muốn đo cái dòng khác vẫn được nữa.
Nếu mà mình cắm cái nguồn của mình á nó 12V hay là nó 24V, nó 30V á, thì mình không được sạc, mình không nên cấp cái nguồn sạc cho cái điện thoại nha mọi người, đó mình rút ra nha. Thì ở đây cái nguồn này nó sẽ ra nhiều, để mình kiếm cái dòng cao lên cho mình coi xem nha. Mình không có cái đồ chuyển rồi, bây giờ mình không cắm nguồn cao được, mọi người nên nhớ nha. Cái này là mình làm cái này rất là tiện lợi đó. Cái dòng nó ở đây nè, ở đây nó sẽ ngưng lại nè đó. Ok luôn. Nói chung là đó, nó rất là tiện lợi. Mình làm cái này là thay cho cái USB cắm dòng, nhưng mà nó đa năng, nó có thể đo được 10A và đo được từ 4 đến 30V nha mọi người. Nó đo được cái công suất tiêu thụ của cái thiết bị nha mọi người. Đó, mình làm vậy đi đâu mình cầm đi đâu nó cũng tiện nữa. Nhất là mình đo cái dòng sạc của điện thoại là mấy cục của nguồn nè, nó ra bao nhiêu đó, sạc nhanh sạc chậm. Mà mọi người nên nhớ nha, mình một cái mình quên nữa, khi mà cái này của cái USB cái đầu ra nè mọi người, cái đầu ra nè, thì mà mọi người cái đầu dương đầu âm thì có hai cái dấu ở giữa đó, thì mình phải hàng chung lại nha với nhau nha mọi người, để cho mà nó sạc cái sạc nhanh được nha. Còn nếu mà mình xài cái nguồn cục sạc điện thoại sạc nhanh á, mà mình không hàng chập hai cái dây mà ở giữa đó, hai cái dấu ở giữa đó, thì nó không sạc nhanh, mọi người, nó sẽ bình thường, nó sạc chậm nha mọi người đó. Cảm ơn cho mọi người xem lại lần nữa đó, nó rất là tiện lợi, nó đo được đủ thứ á đó. Bá đã nha mọi người, ok luôn nha. Nói chung là mình video cũng dài, mình xin dừng video tới đây. Mọi người thấy video hay ủng hộ mình làm chia sẻ, một đăng ký kênh cho mọi người để mình làm những video hay hơn nha. Nói chung là mình đầu năm mình làm cho mọi người một cái thiết bị đo dòng volt để mình cầm đi đâu cho nó tiện lợi, mình đo cái dòng sạc của điện thoại nha mọi người. Mình biết cái cục sạc nào sạc nhanh sạc chậm bao nhiêu ampe nha mọi người. Mình xin chào tạm biệt mọi người, bye bye.